Hello, xin chào các bạn. Rất vui khi được gặp lại các bạn ha. Hôm nay Phương sẽ làm một clip vlog, nôm na có vài chuyện ở ngoài xã hội muốn trao đổi cùng với các bạn. Thì chính vì thế là mặc dù nó là cái clip nội dung vlog nhưng mà Phương sẽ úp nó vào một căn bản sống. Vì cái nội dung mình sắp tới Phương chuẩn bị nói thì nó liên quan tới vấn đề xã hội là nhiều. Thì trong cái khoảng thời gian vừa qua chắc các bạn biết là xảy ra rất nhiều drama, rất nhiều drama, nhưng mà một trong những cái drama nổi trội nhất đó chính là cô Phương Hằng với cô tố cáo cái vị thần y lừa bịp. Thì cái vụ này nó cũng đã lùm xùm và nó kéo dài cho tới tận mãi hôm nay, nó vẫn chưa có đưa ra một cái kết quả cuối cùng là cái người cần đáng bị lên án và trừng phạt thì vẫn chưa thấy chịu trách nhiệm một cái việc gì hết. Thì trở lại cái vấn đề của cô Phương Hằng tố cáo ông thần y đó, thì sau khi xem rất nhiều bài báo hay là xem rất nhiều các youtuber hay là các trang mạng hay là các những cái thông tin rìa về cái vụ này, thì Phương thấy hầu như là mọi người không có tập trung vô cái nội dung chính của cái việc giữa cô Phương Hằng và ông thần y đó. Và cái nội dung chính đó nó là cái gì thì hôm nay Phương sẽ chia sẻ một vài cái góc nhìn của Phương cũng như cái ý kiến cá nhân của Phương về cái việc này. Ở cái việc mà giữa cô Phương Hằng tố cáo cái ông thần y này thì Phương nhận ra một điều. Phương không biết các bạn có nhận ra hay không nha, nhưng mà với cá nhân Phương thì Phương nhận thức rõ ở cái việc này. Cái chuyện đó là như vậy, là hiện tại bây giờ trong xã hội của chúng ta, bất cứ ai, giàu hay nghèo, già, lớn, trẻ, nhỏ, đàn ông hay phụ nữ, chúng ta đều có thể trở thành nạn nhân của những kẻ lừa đảo. Nạn nhân của kẻ lừa đảo nó không từ bất cứ một ai. Bất cứ một ai mà chỉ cần mà sơ sẩy một chút xíu, tin người hay là mình tin người hay là mình thương người, hay là mình cả tin, hay là mình nói chung có nhiều cái hình thức lắm, thì mình sẽ bất đắc dĩ mình sẽ trở thành là nạn nhân của những kẻ lừa đảo đó. Đó là về cái góc độ là nạn nhân là cô Phương Hằng đó. Còn về cái góc độ nhìn về cái ông thần y đó thì các bạn ngộ ra được cái điều gì không? Là cho tới hôm nay những kẻ lừa đảo nó càng tinh vi hơn và nó mưu mô hơn, nó xảo quyệt hơn. Vì sao mà Phương nói như vậy? Các bạn nhìn ông thần y xuất thân từ đâu các bạn? Dân học luật. Có nghĩa là sao? Tầng lớp có trí thức. Và các bạn nhìn hình hài ổng, dung nhan ổng, các bạn có thể nói ổng là sao? Tác phong của ổng, cử chỉ của ổng và trang phục của ổng, thì qua đó chúng ta nhìn thấy rằng đây là một người có thể tin tưởng được. Một người có thể tin tưởng được. Tại vì ổng, cái tuổi tác của ổng nó lớn, nó không lớn mà nó cũng không nhỏ đó. Rồi cái diện mạo hình ảnh ngoài thường của ổng nó làm cho mọi người cả tin. Và cái mấu chốt vấn đề của cái mà quyết định của cái ông này dành cho mọi người, dành cái niềm tin dành cho cái ông thần y này là các bạn biết cái vấn đề gì không? Ngoài cái học thức ra, ngoài cái tác phong và cái ngoại hình dễ nhìn của ổng, thì cái cuối của ổng chính là lúc nào hai tay cũng nhìn Nam mô. Bạn thấy ghê không? Miệng lúc nào cũng mang thần thánh ra. Đây là nhìn về cái góc độ của cái ông thần y đó. Thì Phương muốn nói lên được là bây giờ ngoài cái ông thần y này thì những kẻ mà nó luôn nó luôn suy nghĩ, nó suy diễn ra những cái kế hoạch mà nó đi lừa đảo người khác á, nó càng ngày nó tinh vi hơn, tinh tướng hơn, và nó có những cái kế hoạch rất là cụ thể. Ngoài ra những cái mà ekip của nó để nó hợp sức lại với nhau, nó đi lừa đảo người dân, lừa những người lương thiện. Nói chung phải lương thiện nữa, gặp ai nó cũng lừa luôn, gặp bất cứ ai nó cũng lừa, cũng chỉ vì tiền thôi các bạn. Đó, qua cái chuyện của cô Phương Hằng, Phương muốn nhấn mạnh nó hai vấn đề. Bất cứ ai cũng có thể trở thành nạn nhân. Và bây giờ những cái tội mà tội phạm á, những cái tội mà kẻ lừa đảo á,
những cái tụi mà ăn không ngồi rồi, nó luôn suy nghĩ trằn trọc ra những cái kế hoạch vậy để mà nó đi lừa người khác, để nó trục lợi, chiếm đoạt tài sản người ta, càng ngày nó càng tinh vi hơn. Và các bạn có thể suy diễn ra từ cái câu chuyện của cô Phương Hằng ra ngoài chuyện xã hội thì các bạn thấy sao? Các bạn và mình và đang sống chung với những kẻ lừa đảo này. Như các bạn biết là vừa rồi chính quyền mình đã bắt triệt phá cái vụ của cái công ty Alibaba. Nó có phải lừa đảo không các bạn? Nó quá lừa đảo chứ còn gì nữa. Nó lừa đảo một cách tinh vi. Cái công ty của nó như vậy, cái công ty như vậy, dàn nhân viên nó như vậy, sơ đồ cấu trúc của nó tầng. Thì hỏi các bạn, người dân mà chỉ cần mà nắm thông tin không rõ là trở thành nạn nhân của nó thôi. Và thử hỏi các bạn, cái vụ công ty Alibaba nó đã hại biết bao nhiêu người, chiếm đoạt của người ta biết bao nhiêu tài sản, tiền của. Đó là những cái công ty ma ha, những công ty lừa đảo. Rồi thử hỏi các bạn, một chủ đầu tư mở kế hoạch xây một cái căn chung cư nhưng mà chỉ mới trên giấy thôi. Đợt đầu huy động vốn cho đã rồi không xây cái căn chung cư đó. Vậy thì cái tiền mà huy động vốn đó có phải là lừa đảo không các bạn? Cũng là lừa đảo. Mà lừa đảo có tổ chức, có bài bản, có kế hoạch đàng hoàng luôn. Đó là những tổ chức lớn đi ha, là lừa đảo. Bây giờ tới cá nhân nè. Cá nhân bây giờ nó lừa đảo rất là tinh vi luôn các bạn. Ví dụ điển hình như là nó lừa những anh shipper công nghệ qua dịch vụ là thu ấn hộ tiền. Nó đưa cho người ta, nó mở app, nó book xe người ta, nó đưa cho người ta giao một cái món đồ hàng chuyện đó là một cái cục gạch mà nó kêu người ta ấn 2 triệu. Người ta ấn 2 triệu chạy tới cái nơi điểm gọi là địa chỉ ma. Có phải đó là lừa đảo không các bạn? Là lừa đảo. Mà lừa đảo cái kiểu đó là lừa đảo có học đàng hoàng. Rất nhiều. Rồi kế đến là những cái cuộc gọi từ những cái qua số điện thoại của cá nhân của các bạn, kêu các bạn ra bưu điện để nhận những cái món hàng nước ngoài gửi về. Rồi khi các bạn tham gia trên mạng, các bạn tìm mạng bốn phương, các bạn bị những cái người có cái hình ảnh và có cái tên, cái nickname là nước ngoài gạ gẫm, rồi kêu các bạn ấn tiền. Xin thưa các bạn, những cái hình ảnh người nước ngoài, những cái tên nước ngoài đó không phải là người nước ngoài đâu các bạn, toàn là người Việt Nam hết á các bạn. Không có người nước ngoài nào hết á, toàn là người Việt Nam hết á. Những cái kịch bản đó, những cái chiêu trò đó, nó luôn có một cái ekip và có những cái kịch bản kế hoạch rõ ràng để nó lừa đảo người ta, chiếm đoạt tài sản của người ta. Và thậm chí những ngày mới đây xuất hiện cái vụ là giả danh bên bộ phận công an giao thông gọi điện cho những bác tài xế, kêu là anh đã vi phạm giao thông, hãy mau đi đóng tiền phạt, nếu không thì sẽ bị giam bằng. Có phải lừa đảo không? Đó là lừa đảo đó các bạn. Rồi kéo đến cái khoảng thời gian trước nữa các bạn, thậm chí kéo mãi cho tới bây giờ, các bạn nhận một cái tin nhắn là từ ngân hàng báo các bạn là tài khoản password của các bạn đã bị lộ ra, yêu cầu các bạn phải đổi password và các bạn phải nhấp vào cái đường link này. Xin thưa các bạn, đó toàn bộ là những cái kịch bản lừa đảo hết. Mà hôm nay Phương muốn nhấn mạnh một cái câu chuyện cô Phương Hằng tố cáo ông thần y lừa bịp lừa đảo đó, để cho các bạn nhìn nhận ra ngoài cái câu chuyện đó thì đầy rẫy những cái câu chuyện lừa đảo nó đang diễn ra, và nó đang diễn ra một cách tinh vi và quái hơn ngoài xã hội. Không phải từ chuyện của cô Phương Hằng, không phải cái câu chuyện cô Phương Hằng không đâu các bạn, rất nhiều. Nhưng mà ở vấn đề của cô Phương Hằng là cổ là người có tiếng nói trong xã hội, và cô đưa cái việc này ra truyền thông báo chí nên mọi người biết đến. Vậy Phương hỏi các bạn, một ngày biết bao nhiêu anh xe ôm công nghệ bị những cái kẻ cá nhân lừa đảo qua cái việc và ấn tiền COD? Các bạn đâu biết đâu. Đó là những người dân thấp cổ bé họng, là nạn nhân thấp cổ bé họng. Người ta bị việc như vậy, người ta chỉ biết đăng lên Facebook kể là mình đã bị lừa đảo như vậy, chứ không biết nói kêu cứu ai. Và cái việc đó đang tiếp diễn hàng ngày. Và nôm na luôn là
cá nhân Phương cũng từng bị lừa đảo, cũng là nạn nhân của những lừa đảo. Và ai lừa các bạn? Chính bạn thân của Phương cũng lừa Phương, chiếm đoạt tài sản. Bởi vậy qua đây mượn cái câu chuyện cô Phương Hằng để nói tới các bạn là bây giờ chúng ta đang sống với lừa đảo quá nhiều mà chúng ta không có được một cái sự bảo vệ tốt nhất. Và bây giờ chúng ta chỉ còn là chúng ta phải tự cứu lấy chúng ta thôi. Chúng ta phải tự bảo vệ chúng ta thôi. Bằng cách nào? Bằng cách là các bạn hãy tiếp nhận thông tin một cách rõ ràng. Tiếp nhận thông tin một cách rõ ràng nha các bạn. Có nghĩa là các bạn đừng có lên face, các bạn đọc một cái status của một ai đó nói một cái việc gì đó chứ các bạn chưa phân định được cái sự việc đó, các bạn share tầm bậy tầm bạ. Đây là cá nhân Phương thấy rất nhiều các bạn như vậy. Các bạn không hình dung được đâu là báo chính thống, đâu là báo lá cải. Báo chính thống không biết có sai hay đúng gì hay không, nhưng mà trước mắt là các bạn hợp pháp. Các bạn có thông tin từ nguồn của báo chính thống, các bạn không có share bậy bạ. Đó là cái việc đầu tiên. Khoan nói tới việc báo chính thống mà đưa tin đúng hay tin sai đi Và cái thứ hai là các bạn phải luôn cập nhật thông tin, phải luôn xem bài rồi nhớ. Ví dụ như nhớ ở đây là sao? Để Phương nói cho các bạn nghe cái câu này ha. Sai lầm của người khác là bài học của mình. Nhiều người ta gặp sự cố, người ta gặp một cái sai lầm gì đó từ chính bản thân họ, và cũng từ chính bản thân họ, hoặc là họ bị những kẻ lừa đảo, họ là nạn nhân. Thì họ có chia sẻ cái câu chuyện đó, thì mình đọc câu chuyện đó, mình nên đặt mình vô cái tư thế là người cảm thông và tiếp nhận thông tin và lưu ý thông tin đó, chứ không phải thấy người ta share câu chuyện đó lên cái xong mình cười ha ha ha. Chẳng qua mình may mắn mình chưa bị sai lầm, hay là mình chưa bị lừa đảo thôi, mình chưa là nạn nhân thôi các bạn. Nhưng trong cuộc đời này thì không có cái gì nói được hết. Như hồi nãy Phương đã nói, bất cứ ai cũng có thể là nạn nhân của những kẻ lừa đảo đó. Bởi vậy chia sẻ nói với các bạn ở mượn câu chuyện của Phương Hằng để chia sẻ, để gây điểm nhấn cho các bạn, để các bạn nhìn rộng hơn rằng hiện tại bây giờ trong xã hội nó đang chuyển biến phức tạp như vậy. Chỉ cần các bạn lơ là một chút xíu, bất cẩn một chút xíu, sơ sẩy một chút xíu là các bạn sẽ trở thành nạn nhân của những kẻ lừa đảo. Và lúc đó các bạn sẽ thầm nghĩ giá như nếu như giá như tao xem được cái sự chia sẻ của cái ông này, của cái chị này sớm thì tao sẽ đề phòng, tao tránh được rồi. Hay các bạn, đó là cái vấn đề về cái việc lừa đảo từ qua câu chuyện của cô Phương Hằng với ông thần y lừa bịp. Và cái vấn đề thứ hai Phương muốn đề cập tới đó chính là cái việc sự sai lầm, cũng như là cái việc mà kiến thức cơ bản ở những cái cơ bản ở trong cuộc sống. Đó là qua câu chuyện về cái việc cái em mà cũng lùm xùm, cái drama này cũng lùm xùm từ bữa giờ. Đó chính là vì cái em này chuyển khoản lộn từ 300.000 thành 30 triệu cho cái cô nào đó đi làm từ thiện. Thì Phương sẽ xét hai góc độ luôn ha, từ cái cô mà chuyển tiền lộn với cái cô mà nhận tiền. Nói về cái cô chuyển tiền lộn trước. Nhiều người cứ nói tao không hiểu làm sao mà nó chuyển lộn từ 300.000 thành 30 triệu được. Thì sao mà nó ngu như vậy, sao mà gì? Dạ xin thưa các bạn, nó có nguyên nhân hết các bạn. Cái nguyên nhân là sao các bạn? Là cái cô mà cái em mà chuyển tiền từ thiện á, từ 300.000 thành 30 triệu. Cái mấu chốt nó nằm ở cái vấn đề là do mấy cái app chuyển khoản, do mấy cái app của ngân hàng. Bởi vậy qua cái câu chuyện này, đối với cái em gái mà chuyển khoản lộn từ 300.000 thành 30 triệu
thì Phương muốn có một cái lời nhắc các bạn là khi các bạn thao tác bất cứ một cái gì lên cái app của ngân hàng chuyển khoản đó các bạn, hoặc là các bạn đóng tiền hóa đơn trên Momo cũng vậy, thì các bạn vô vui lòng đứng ở một nơi mà không có ai hết, hoặc là các bạn ngồi thao tác từ từ các bạn làm. Và tự nhiên khi mà các bạn nhập những cái số liệu mà chuyển khoản chuyển tiền á, thì các bạn đừng có vừa nhập và vừa nói chuyện nha. Phương bị một lần rồi đó các bạn. Phương đang cầm điện thoại cái soạn nội dung, soạn vô app để soạn, bắt đầu bấm số tiền, vừa bấm mới vừa lo nói chuyện với cái thằng đồng nghiệp kế bên. Ấn lộn các bạn. Ấn lộn bấm enter mới ghê chứ. Tới lúc chuyển tới quả xong rồi nhận được tin nhắn, ủa đó là cái sự thật luôn á. Đó là đối với chính Phương luôn. Khi mà các bạn chuyển khoản hay gì đó thì tốt nhất là các bạn ngưng nói chuyện, hay là các bạn kiếm một chỗ nào yên tĩnh để các bạn làm, các bạn vừa thao tác được và các bạn nhìn được những con số, để các bạn kiểm tra lại những con số, kiểm tra lại tên của người nhận. Rất nhiều các trường hợp là chuyển khoản lộn luôn các bạn, chứ không phải lộn số tiền nữa. Mà cái vấn đề lộn ở đây là khi nhập, tại vì có cái thói quen khi mà bạn nhận một cái số tài khoản của ai đó bạn chuyển khoản, hầu như ít ai nhắn lại cho các bạn là cái nhắn lại bạn, nhiều khi ít ai mà không chịu nhắn tin lại để hỏi ủa cái số tài khoản này tên chủ tài khoản là gì. Xong rồi tới lúc nhập số tài khoản vô app để bắt đầu chuyển khoản để kiểm tra lại tên, never, không bao giờ. Có một số người có cái tật xấu đó. Bởi vậy các bạn lên mạng hà rầm, các bạn thấy không, rất là nhiều các post, các status là mình có lỡ chuyển khoản lộn cho cái số tài khoản này. Nhiều khi Phương ngồi nghĩ hoài luôn á, tại sao mà lộn cho được, tại sao mà lộn cho được, không chẳng lẽ nó nhập số tài khoản vô nó không kiểm tra? Có nghĩa là lúc nào nó cũng chỉ biết kiểm tra cái số tài khoản thôi, ngoài ra nó không bao giờ nó nhìn ở cái hàng là chủ tên, họ tên của cái số tài khoản đó. Đó là cái sự việc nhìn về cái góc độ của cái cô bé mà chuyển khoản lộn từ 300.000 thành 30 triệu. Thì do là những cái mục hàng gợi ý trong cái app chuyển khoản nha các bạn. Các bạn để ý cái mục đó và mượn cái sai lầm của cái em gái này và làm bài học cho mình. Phương cũng nói với bà xã Phương hoài tại vì bà hay mua bán hàng online, nên cái việc mà chuyển khoản là liên tục, nên Phương lúc nào Phương cũng dặn ngay chỗ cái hàng đó, cái hàng gợi ý các bạn chỉ cần nhấn một con số bắt đầu nó sẽ gợi ý ở dưới. Rất là nguy hiểm nha, rất là nguy hiểm. Trừ khi bạn lộn, trừ khi ví dụ như bạn lộn 300 triệu mà trong tài khoản của bạn không đủ 300 triệu thì bạn may mắn. Đó, các bạn lưu ý ở cái vấn đề này ha. Do cái app của mấy ngân hàng Phương thấy là cái mục gợi ý đó thật sự là nó không giúp ích gì được. Người ta chuyển khoản thì cái việc người ta bấm thêm bao nhiêu con số không nó cũng không tốn bao nhiêu thời gian hết á, nhưng mà cái việc mà nó hiện ra cái hàng gợi ý ở dưới á, khá là nguy hiểm, khá là nguy hiểm á. Rồi đó là cái phần mà cái sự sai lầm của cái cô bé chuyển khoản lộn. Bây giờ kế tiếp là cái phần sai của cái người mà nhận tiền nè, của cái em gái mà nhận tiền, của cái bạn gái mà nhận tiền đi làm từ thiện nè. Bạn đó không phân định được đâu là số thẻ, đâu là số tài khoản các bạn. Vậy thì các bạn hình dung được một cái việc gì không? Nghĩa là như Phương nói, như cái trường hợp ở đầu, như cái trường hợp của câu chuyện lừa đảo ở phần đầu, thì giờ tới cái câu chuyện này thì các bạn hiểu là một người giàu, trẻ đẹp, thông minh, có học gì đó thì đôi khi có những cái kiến thức nó rất là cơ bản trong cuộc sống, nhưng mà chắc chắn là họ cũng không biết, hoặc là họ tưởng như vậy, hoặc là họ nghĩ như vậy. Đó, thì chính vì thế mà cái kênh YouTube của Phương á, ngay từ chủ đề của Phương á, là Phương đã làm theo những cái chủ đề là rất là căn bản trong cuộc sống. Phương có làm một cái clip nói về cái vụ thẻ ngân hàng, về cái việc mà khi nào nên cà thẻ và khi nào không nên cà thẻ, và giải thích rõ là có bao nhiêu cái loại thẻ ngân hàng. Phương có làm. Ở trong kênh của Phương đa số là Phương đề xuất những cái rất là cơ bản trong cuộc sống các bạn, rất là cơ bản trong cuộc sống. Đó, các bạn thấy không? Cái cô mà nhận tiền đi làm từ thiện, trình độ và sự
tất tần tật. Nhưng đôi khi có những cái rất là cơ bản, sự hiểu biết của có những cái rất là cơ bản nhưng mà con không biết, có lộn giữa số thẻ với số tài khoản. Đôi khi có những cái rất là nhỏ nhặt mình không biết thì vô tình nó làm cho mình trễ đi một nhịp. Ở vấn đề trễ đi một nhịp ở đây là cái gì các bạn? Ví dụ như các bạn biết nó là như vậy, các bạn biết cái số tài khoản không phải là cái số đó, là số thẻ, nó không phải số tài khoản. Mình kiểm tra lại thì mình thấy đây số tài khoản, rồi cái cô bé mà chuyển khoản lộn nó cung cấp cho mình số tài khoản, mình đưa với nhau khớp. Thế là mình thôi giải quyết, trả lại tiền cho em nó, thế là xong. Thế là cái chuyện đó nó đã chấm dứt lòng. Do rồi thêm cái việc là do các bạn không biết cái việc cho các bạn không biết số thẻ là số thẻ, nó không phải số tài khoản, rồi các bạn lại làm cho cái sự việc nó dây dưa, nó lâu dài thêm, và nó làm cho các bạn viết nhiều hơn ha, mệt mỏi. Trong khi các bạn tiếp thu một vài cái gì không biết thì mình hỏi, không cái gì không biết thì mình hỏi, xong rồi những cái kiến thức nhỏ đó nó giúp cho mình trong cuộc sống hay là trong công việc của mình, nó giúp cho mình giải quyết việc một cách nó nhanh chóng lẹ làng đó. Điển hình như là hồi xưa bà xã Phương bà không biết ngân hàng gì hết, không biết ngân hàng, rồi không chịu đi làm thẻ, rồi không biết ứng dụng của ngân hàng, rồi không biết internet banking, rồi chuyển khoản rồi nhận tiền vô tài khoản, rồi dùng visa. Thì Phương chỉ từ từ cái giờ biết, cái bà biết cái xong cái giờ bà làm buôn bán gì, bà giao dịch gì, bà có gì em chuyển khoản cho chị nha, có gì cái chị chuyển khoản cho em đó. Thấy không các bạn, thấy không? Khi mà các bạn biết những cái cơ bản, các bạn sử dụng nó rành rọt thì nó giúp cho cái công việc cuộc sống của bạn nó nhanh gọn lẹ. Nhưng có những cái cơ bản mà bạn không chịu hỏi, bạn không chịu tìm tòi để bạn biết, thì bạn làm cho cái sự việc nó nhây nhựa ra, để khi mà nó loan cái tin ra cho mọi người biết, trời ơi sao cái đó cơ bản mà mày không biết về mày, sao kỳ cục vậy đó, các bạn thấy không? Rồi vậy ha, mượn cái câu chuyện sai lầm này, sai lầm của em gái chuyển khoản lộn từ 300.000 thành 30 triệu, sai lầm của cái em gái đi làm từ thiện không biết được phân định được số thẻ hay số tài khoản, để làm một cái ví dụ minh chứng cho các bạn thấy rằng ở trong xã hội có nhiều cái rất là cơ bản nhưng mà không phải ai cũng biết. Và những người mà không biết nó có thể thuộc bất cứ tầng lớp nào ha các bạn, bất cứ ai nha, chứ không phải mặc định giàu là sang đâu nha các bạn. Đó là hai phần. Và cái phần kế tiếp Phương muốn nói tới các bạn, đáng lý ra Phương sẽ làm một cái clip nói về cái chủ đề kế tiếp mà Phương nói đây chính là cái chủ đề quảng cáo. Phương muốn dành hẳn một cái clip để nói về quảng cáo, nhưng mà thôi gom lại 3 mục này để cho nó phù hợp với trong cái clip này luôn. Thì cái mục quảng cáo này như là cũng là một cái drama rất là nóng trong cái xã hội, trong xã hội vừa qua, trong thời gian vừa qua. Thì cái việc mà rất nhiều nghệ sĩ tham gia quảng cáo những cái sản phẩm không được kiểm chứng, không được ai, không có được cái sự gọi là nó những cái sản phẩm mà họ quảng cáo nó không có rõ ràng minh bạch về cái nguồn gốc, cũng như cái chức năng, cũng như cái công dụng và hiệu quả từ những cái sản phẩm đó. Và thấy bất kỳ ai cũng đều lên quảng cáo cho nói chung là không biết những cái nghệ sĩ khi mà quảng cáo những cái sản phẩm đó, không biết họ có bệnh thiệt hay không ha, không biết họ có bệnh thiệt hay không. Mà nếu mà họ không bệnh thì họ đâu có cái nhu cầu để họ sử dụng những cái sản phẩm đó, thì làm sao họ biết được cái sản phẩm nó tốt. Nhưng mà có một người quá mà quảng cáo nhiều sản phẩm, vậy không lẽ mình ngồi mình nghĩ lại, ủa không lẽ mẹ đó bệnh gì mà bệnh dữ vậy ta, bệnh quá trời bệnh ta đó, các bạn thấy không? Nói lại là vấn đề khác. Kế đến nữa là cái vấn đề mà vô quảng cáo tiền ảo, tiền coi các bạn, tiền ảo á. Đăng bài thì ra cuối cùng là nhận tiền quảng cáo. Họ đăng bài lên fanpage hay đăng bài lên Facebook của họ, cùng một cái nội dung mà rất là nhiều các nghệ sĩ đăng bài, kêu gọi gì đó, quảng cáo gì đó tè lè. Cuối cùng xác nhận đó là quảng cáo, xong rồi lên xin lỗi. Một trong cái nhóm đó có người lên xin lỗi.
Vừa rồi cũng có 2-3 người lên xin lỗi quảng cáo những cái sản phẩm không đúng. Xin lỗi với cái lý do là khi mà quảng cáo thì không có kiềm chế tiết chế được những cái ngôn từ. Rồi có một người cũng xin lỗi, cái bà mà nhiều bệnh ấy, quảng cáo nhiều sản phẩm luôn đó, lên xin lỗi. Thì cái việc mà quảng cáo như vậy nè các bạn, trước khi mà những cái nghệ sĩ này mà đi quảng cáo á, thì trước đó thì nó cũng có rất là nhiều các quảng cáo trên báo đài, TV, Facebook, Zalo, tất tần tật. Rồi càng ngày cái mạng xã hội nó tích hợp thêm cái mục về livestream á, thì cái việc mà quảng cáo giới thiệu sản phẩm nó càng phát triển, đẩy mạnh hơn nữa đó, thì những cái sản phẩm đó họ quảng cáo dùng những cái ngôn từ nó có vẻ thái quá và nó quá mức so với cái sản phẩm mà họ bán. Đây là một cái mà Phương không biết nói sao, và chắc có thể đây là một trong những cái tính xấu của người Việt mình. Hàng hóa bán ít khi nào mà những cái người bán hàng họ sao họ nói vậy, hầu như là ít lắm các bạn. Họ thổi phồng cái sản phẩm của họ lên một cách quá trớn. Rồi những năm gần đây bắt đầu YouTube, thì từ khi mà quảng cáo trên YouTube á, thì nghệ sĩ mới lấn sân sang cái mảng là quảng cáo những cái sản phẩm này. Từ sản phẩm thực phẩm chức năng, rồi những cái sản phẩm dụng cụ đa năng, rồi những cái sản phẩm linh tinh gì đó. Nói chung giờ sản phẩm gì nghệ sĩ cũng quảng cáo hết các bạn. Thì các bạn phải có một cái nhìn nhận đầu tiên đó là như vậy nè. Khi mà nghệ sĩ quảng cáo một cái sản phẩm nào đó thì các bạn nghĩ giùm Phương tới cái việc đầu tiên là đó là công việc của họ, cái đó là miếng cơm manh áo của họ, và cái việc đó họ được trả lương, họ được trả tiền và họ được thu lợi nhuận từ những cái việc đó. Cái đó là cái thứ nhất. Chứ không phải cái thứ nhất là lợi ích của người tiêu dùng đâu các bạn. Hầu như những cái danh mục mà khi mà nghệ sĩ quảng cáo hay đánh giá một cái sản phẩm nào đó, thì cái việc mà lợi ích của người tiêu dùng hầu như họ không có trong cái danh sách đó, không có trong cái danh sách của họ. Họ chỉ nghĩ làm sao mà được bán được nhiều sản phẩm nhất và ai trả tiền quảng cáo nhiều nhất, còn ngoài ra cái sản phẩm họ không cần care. Các bạn phải nghĩ như vậy. Các bạn thay vì các bạn dành những cái giây phút mà các bạn xem quảng cáo á, thì các bạn nên tìm hiểu tới những chuyên gia, hoặc là các bạn nên tìm hiểu thông tin về những cái sản phẩm mà các bạn sẽ tìm. Các bạn xem những cái người đã mua rồi và các bạn xem cái mục đánh giá của họ, hoặc là những chuyên gia khuyến cáo những cái sản phẩm nào mà có cái thành phần cấu trúc như vậy, nó phù hợp với bạn, nó tốt, ít tác dụng phụ đó, thì sẽ hay hơn ha. Đừng dành những cái niềm tin hay là sự nổi tiếng hay là một cái gì sự ái mộ gì đó vô cho nghệ sĩ, để rồi vô tình đặt cái niềm tin của mình vô nghệ sĩ, nhưng mà nghệ sĩ đâu có đặt niềm tin vô những cái sản phẩm của họ đâu, đúng không? Họ chỉ quảng cáo thôi mà, những cái sản phẩm đó đâu phải của họ. Nên khi có cái sự cố gì ai chịu trách nhiệm các bạn tự chịu trách nhiệm luôn, chứ không ai chịu trách nhiệm cho bạn hết đó. Bởi vậy các bạn phải luôn tỉnh táo ở những cái quảng cáo. Có thời gian Phương đi làm bưu điện shipper, Phương giao rất là nhiều các món hàng. Phương biết chắc đó là những món hàng lừa đảo, những cái hộp thuốc rồi mà họ mua ở trên mạng các bạn, mấy triệu bạc, hộp thuốc nhỏ nhỏ như bỏ trong cái hộp bự nha, giao một lần 1 triệu mấy, 2 triệu mấy, 3 triệu, mà cái đó đâu phải là thuốc, cái đó là thực phẩm chức năng. 10 hộp nhận được đi giao là hết 8 hộp họ nhận, còn 2 hộp nhiều khi có nhiều người đâu có tiền thì họ trả. Những người không có tiền đó lại hóa ra là họ là những người may mắn. Nhiều khi có tiền mà không biết cách mua sản phẩm cho phù hợp, hay là tìm kiếm thông tin sao cho hợp lý, toàn là quảng cáo, nghe quảng cáo trên mạng không đó.
Đó là chuyện thực tế ngoài xã hội luôn các bạn. Hiện tại bây giờ vẫn có rất nhiều người dành cả cái sự tin tưởng của mình vào cái người mà làm quảng cáo, đại diện quảng cáo cái sản phẩm đó. Đó, đặt niềm tin của mình vô người quảng cáo, vô cái sản phẩm đó. Nhưng đến khi vỡ lẽ uống ra những sản phẩm đó không có giải quyết được vấn đề gì, vừa tốn tiền của mà vừa tiêu hao sức khỏe, ai chịu trách nhiệm? Đâu ai chịu trách nhiệm cho các bạn đâu. Các bạn tự chịu trách nhiệm cho bản thân mình mà. Giờ các bạn cầu cứu ai? Ủa mày tự mua, tao ép mày mua đâu. Đó. Những cái mà quảng cáo nghệ sĩ, bất cứ một cái gì mà nghệ sĩ quảng cáo, thì các bạn trong đầu các bạn phải nghĩ như nè, nó là công việc của họ, đó là miếng cơm manh áo của họ, và đó là công việc của họ đi làm để nhận lương từ phía đơn vị nhờ họ quảng cáo. Còn mà trách nhiệm khi mà xảy ra những sự cố gì giữa bạn với cái sản phẩm đó thì không phải là họ nha. Nên các bạn khi mà các bạn mua sản phẩm đó thì các bạn cần tìm hiểu nơi ở những chuyên gia của những chuyên gia nha các bạn. Đừng nghe những cái gì thái quá. Các bạn đủ nhận thức khi mà các bạn xem một cái clip quảng cáo, các bạn phải tự phân định được ở đâu. Ủa, nó có vẻ hơi lố lố đúng không? Có vẻ hơi, các bạn phải chậm lại vài nhịp, các bạn phải tự đặt câu hỏi có gì nó sai sai hay là có gì nó sao sao. Có nhiều người cả tin quá mức luôn. Phương từng đi giao một cái hộp thuốc những thực phẩm chức năng đó, cái đơn hàng đó như là lúc đó là 1 triệu mấy 2 triệu, mà Phương nói các bạn nghe thiệt buồn cười ghê luôn á. Cái nhà của cái bà đó, bà mua cái hộp thuốc đó ở dưới nhà bả, mặt bằng của bả cho thuê người ta mở tiệm thuốc tây. Giao tới hàng đứng ngay trước tiệm thuốc tây để chờ bà đó xuống nhận hàng, thì cái cô dược sĩ mà bán tiệm thuốc tây đó nhìn vô hộp hàng, Phương thấy cử chỉ bà liền, bà nhìn bà lắc đầu. Nhiều khi các bạn thấy nó chéo ngoe lắm. Tại sao mình có một cái chuyên gia kế mình ngay đây, cái người làm trong ngành kế đây, mình không hỏi? Tự ý đi tự lên nghe ba cái quảng cáo tùm xàm bá láp. Các bạn không ngăn cấm được những cái đơn vị quảng cáo, các bạn cũng không ngăn cấm được nghệ sĩ đi làm quảng cáo, các bạn cũng không thể nào cấm được những cái mà đơn vị hay như là mạng xã hội hay là báo hay là tivi. Nhắc đến tivi Phương mới nhớ nha, trên kênh tivi bây giờ hiện tại nó xuất hiện rất là nhiều kênh mua sắm, và những cái mặt hàng mà họ bán á, kênh mua sắm đó thì các bạn cũng phải nên xem xét lại, cầm chừng lại đối với những cái sản phẩm đó nha các bạn. Phương chỉ gợi ý vậy thôi nha, không có cái gì là bảo đảm 100% hết nha các bạn. Đó. Vậy thì làm sao chúng ta không dính vô những cái sản phẩm từ quảng cáo? Quảng cáo thì nó vẫn chiếu á, nhưng mà cái việc cuối cùng, cái việc mà chốt đơn cuối cùng chính là các bạn nha. Nên các bạn cố gắng làm sao đó mua một sản phẩm đó, các bạn tìm ai đã mua rồi để nghe người ta đánh giá. Còn mà chưa có ai mua thì các bạn phải hỏi chuyên gia rành về cái lĩnh vực đó Còn không thì các bạn phải được sờ nắm cầm ở trên tay nha. Đừng có mua cái gì mà cái kiểu mua gì mà cứ giao tới rồi. Nhiều người Phương thấy lạ lắm, mua một cái hộp thực phẩm chức năng mấy triệu bạc như nãy Phương nói, Phương đi giao cầm cái hộp lên nè, nhìn kêu, thậm chí còn không kêu Phương mở ra nữa mà cứ cầm lên nhìn xong nhìn tên xong móc tiền lại trả. Phương cũng không biết họ nhìn cái gì nữa. Đó, thì từ những cái việc đó thử hỏi các bạn, tự chúng ta hại chúng ta, chứ quảng cáo đâu có làm gì đâu, nó chỉ quảng cáo thôi. Còn cái phần mà tiếp nhận thông tin là do chúng mình, và tiếp nhận thông tin rồi phân tích thông tin đó, và cái người chốt đơn cuối cùng là có mua những sản phẩm đó không là do chính mình. Cái hỏi vụ vừa rồi là vụ của cái cô nghệ sĩ mà chuyên bán hàng livestream á, vợ của nó bị bắt một cái lô hàng giả, nộp phạt hết mấy chục triệu đồng. Nhưng mà Phương hỏi các bạn, cái khoảng thời gian trước giờ nó cũng bán hàng như vậy, những cái sản phẩm mang những cái nhãn mác hàng hiệu như vậy. Phương nói cho các bạn nghe nè,
những cái sản phẩm đó bán mấy trăm ngàn, nhưng mà cái người mua, xin thử hỏi các bạn, họ biết đó là hàng giả không? Sao không biết? Nhưng mà bây giờ họ chấp nhận họ mua hàng giả luôn. Cứ hỏi các bạn, một cái sản phẩm mà đúng chính hãng mấy triệu bạc, mà bây giờ cái sản phẩm này có mấy trăm ngàn, làm sao mà người mua mà họ không biết các bạn? Họ biết, nhưng mà bây giờ cái tài chính của họ nó chỉ tới cái mức đó thôi, và họ chấp nhận mua cái hàng đó để họ sử dụng. Nói thẳng ra là ham là mê hàng rẻ, nhưng mà được cái mác hàng, được cái nhãn hiệu, cái mác xịn đó. Đó. Bởi vậy giờ hả, nói tại sao bán cho người ta hàng giả, lỗi có bán với cái giá đó mà ai mà không biết hàng giả. Quan trọng có chịu, có chấp nhận chơi không, chơi mua không mua thôi, chứ ai không biết. Đó, thì bởi vậy qua cái vụ quảng cáo này, mượn những cái câu chuyện trong xã hội vừa rồi á, để nhắn gửi tới cho các bạn có một cái hình dung rộng hơn. Từ cái câu chuyện nó suy rộng ra ngoài xã hội, hiện tại bây giờ nó đang như vậy đó, để các bạn có những cái, ví dụ như Phương đã nói rất là nhiều lần trong cái câu chuyện vừa rồi, sai lầm của người khác là bài học của chính mình. Chúng ta chưa sai lầm, chúng ta chưa là nạn nhân là do chúng ta may mắn, nhưng mà ở trong tương lai chúng ta không biết được gì đâu. Phương đã nói rồi, những cái tổ chức lừa đảo, những cá nhân lừa đảo càng ngày chúng càng tinh vi hơn, không chừa bất cứ một ai đâu các bạn. Hễ mà nó nhắm nó lừa được ai là nó lừa nha. Đó là những cái góc nhìn từ cá nhân Phương hy vọng là cũng qua những cái chia sẻ góc nhìn của Phương, cũng hy vọng là các bạn sẽ nhận thức được rõ ràng với cái xã hội hiện tại nó bây giờ, và có một cách ứng biến phù hợp để tự bảo vệ mình, bảo vệ chính bản thân mình ha. Rồi, clip tới đây là hết rồi, hẹn gặp lại các bạn ở những clip tới nha.